sau khi thị trường đã tăng lên như là hơn 100 điểm tính từ đầu tháng 11 tới giờ, thì riêng ngày hôm nay thị trường lại bật tăng lên rất mạnh. Như chúng ta có thể thấy là riêng trong cái phái sinh mà như là từ khi cái áp dụng như là thử nghiệm cái giao dịch mới ấy, như là chúng ta thấy là cái mức độ cái phái sinh nó đi rất là cao. Ngay từ cái ban đầu này sáng ra là đã bật tăng như là từ 1.120 điểm lên như là 1.140 điểm. Như vậy là đi lên tới 20 điểm. Riêng trong cái buổi sáng, nếu mà bạn nào giữ lên ở trong cái ngày hôm qua thì giữ nguyên cái lệnh mua ngày hôm qua thì hôm nay này chắc chắn đã có thắng lợi lớn. Và hôm nay khi mà thị trường ấy, và bây giờ là nó cũng đã 11 giờ, hơn 11 giờ rồi, thì chúng ta như là tranh thủ, chúng ta thấy như là khi thị trường tăng lên ngưỡng 1.150 điểm thì nó bắt đầu nó hạ xuống. Ở đây chúng ta thấy là khi mà chúng ta hạ xuống mà nó về tới 1.145 điểm ở đây, thì chúng ta như là nó sẽ có những cái nó đang như là có cái xu hướng để nó tăng lên. Thì như vậy đấy, thì nó tăng lên, mà tăng lên tới đâu và nó xuống tới đâu, thì ở đây chúng ta như là lúc này chúng ta phải sử dụng một số cái biện pháp và những cái chỉ số kỹ thuật mà chúng ta như là cần phải áp dụng, mà chúng ta có thể nắm được nó về tương khá là chính xác về cái góc độ của những cái thị trường nó lên tới đâu và nó xuống tới đâu. Thì khi đó này chúng ta như là sẽ có những cái lệnh nó vào, nó giảm thiểu rủi ro và chúng ta có thể tăng lên được cái lợi nhuận. Đó chính là đường như là cái đường xu hướng, như là cái đường xu hướng và cái đường kháng cự và hỗ trợ. Đường kháng cự và hỗ trợ là một cái đường mà chúng ta sử dụng như là cái đường thường là chúng ta như là sử dụng như là cái kháng cự ngang, nó đi ngang hoặc là đi ngang, thì chúng ta như là sẽ xác định được cái vùng mua và điểm mua. Thì ở đây chúng ta sử dụng cái đường như là kháng cự chéo và hỗ trợ chéo. Khi thị trường nó bắt đầu nó xác lập cái xu hướng thì như là nó sẽ có những cái điểm nó đi lên và nó đi xuống, và như là nó tới những cái đường điểm chạm của cái đường hỗ trợ chéo và kháng cự chéo, thì chúng ta như là lúc đó là chúng ta như là xem xét tình hình thị trường và chúng ta có thể để chúng ta như là vào lệnh. Và vào lệnh ở đây ấy, khi mà chúng ta như là vào lệnh ở những cái đường như thế này thì chúng ta cũng phải quan sát cho kỹ. Cái thứ nhất là về cái khối lượng của những cái điểm mua, lúc cái thời điểm mua, khối lượng của cái thời điểm bán. Tại vì như bây giờ khi mà cái KRX này nó vào, nó mới vào KRX ấy, nó mới vào thì chúng ta như là phải xem xét vừa cái đường hỗ trợ ngang vừa đường hỗ trợ chéo, thì khi đó chúng ta vào lệnh nó sẽ chính xác hơn. Và ở đây ấy, thì những cái khi mà những cái điểm mà như là ở cái đường bên trên thì chúng ta thấy nó là đường kháng cự và bên dưới là đường hỗ trợ, thì như là cái mũi tên ở đây, như là khi chúng ta để cái mũi tên đây thì chúng ta như là những cái điểm để chúng ta như là xem xét để chúng ta mua và chúng ta bán. Thì như bây giờ như những cái đường này, những cái chỗ mình sẽ đặt những cái mũi tên, thì như vậy là chúng ta thấy mà khi nó về những cái điểm chạm như vậy ấy, thì chúng ta có thể xem xét và chúng ta có thể như là đặt lệnh. Nếu mà nó đường ở kháng cự trên thì chúng ta như là có những cái điểm mua ở trên thì chúng ta tìm những cái điểm mua ở trên đấy, và hỗ trợ thêm một cái đường chỗ ngang, hỗ trợ trở ngang nữa thì chúng ta như là sẽ có cái điểm mua như là theo cái đường hỗ trợ chéo. Thì như vậy á, để chúng ta có thể thấy rất rõ là khi mà cái thị trường khi lên và chạm cái hỗ trợ chéo thì chúng ta như là sẽ có những cái điểm mua ở ngay đường hỗ trợ chéo này. Thì khi mà nó lên tới, nó vượt đường hỗ trợ chéo này thì chúng ta phải xem xét là ngay cái đường hỗ trợ chéo này có thể nó sẽ lên, nó xuống lên một chút, nhưng mà nó xuống nó không đi qua được cái đường hỗ trợ chéo thì chúng ta nghĩ là sẽ không có là đặt cái lệnh bán ở đây. Tại vì khi mà nó vượt qua hỗ trợ chéo thì nó sẽ có những cái điểm như là nó nhích cao lên hơn chút nữa, thì chúng ta khi mà nó vượt qua đường hỗ trợ chéo thì chúng ta phải chờ đợi một chút. Thì khi đó là cái thị trường như là khi nó có cái dấu hiệu nó đi xuống, thì chúng ta lúc đó chúng ta đặt cái lệnh mua bán như là nó giảm thiểu cái rủi ro hơn. Như vậy chúng ta có thể thấy thì như ở dưới chỗ này 1.146 điểm thì đây cũng là cái điểm kháng cự của như là cái đường hỗ trợ chéo bên trên. Và nhưng mà khi mà cái đường hỗ trợ chéo bên trên này chúng ta như là vẽ như là nó ở một độ mà cái kháng cự dưới thì nó là tương đối là chính xác. Mà nếu cái đường nó mở ra mà nó đi bị lệch hướng nhiều ấy, chúng ta như là có thể chúng ta như là xem xét mình hơi cân nó lại một xíu để như là cho như là những cái
lệnh của chúng ta vào thì nó sẽ sẽ chuẩn xác hơn. Đó, như vậy là các bạn có thể thấy đấy, khi mà cái điểm mua ở đây, điểm bán ở đây thì chúng ta thấy cái điểm bán như là ở cái đường hỗ trợ chéo này thì chúng ta sẽ đặt cái lệnh bán xuống ở đây. Và như vậy nó chỉ vượt như là nó lên qua lên một chút thôi thì chúng ta như là sẽ là bán xuống. Như vậy là chính như những cái điểm đó là chúng ta có thể thấy này, khi mà đây là RSI nó cái đường này chúng ta có thể thấy đấy là nó MACD nó đang cắt xuống bên dưới đường không, và như là nó cũng có dấu hiệu đi lên, nó cũng khá là yếu. Thế nên là những cái điểm này chúng ta có thể xem xét thêm ở trong như là cái phân tích kỹ thuật của như là một cái xu hướng của thị trường nó đi lên đi xuống thì chúng ta có thể thấy rất rõ ở đây này, khi mà nó đang kéo lên nó đội chạm như là kiểu chéo thì nó sẽ đi xuống. Chính như những cái điểm đi xuống như vậy thì chúng ta như có thể xem xét thêm ở cái MACD. Và giờ chúng ta xem thêm ở cái đường RSI. Đây là cái đường như là chỉ báo chỉ số thống kê. Để khi mà chỉ số thống kê này nó đã vượt lên mà ở một cái điểm nó đi lên, nó đang rất muốn nó đảo chiều nó đi lên, nhưng thực tế ra mà nó lên được hay chưa thì trong cái thị trường này chúng ta có thể thấy bây giờ nó đang như là nó ở cái vùng bên dưới cũng là vùng như là rất thấp rồi, rất thấp. Mà khi mà cái RSI này nó đảo lên rất là nhanh, chúng ta có thể thấy này cái đường như là nó đi lên nhanh thì nó như là nó sẽ đảo xuống nhanh, thì nó không có đi lên từ từ thì lúc đó thì nó cái xu hướng nó phục vụ nó sẽ tốt hơn. Đấy, nhưng mà ở đây nó chính vì những như vậy nên chúng ta có thể xem xét để chúng ta đảo chiều ở ngay cái đường cự chéo, hoặc là như là chúng ta mua lên ở đường hỗ trợ chéo bên dưới. Đây là cách của chúng ta như là xử lý. Và như là những cái đường hỗ trợ chéo và các cự chéo thì chúng ta sẽ kẻ theo những cái điểm cao nhất và những cái điểm thấp nhất ở như là của cái đường đi lên và đường đi xuống. Thì chúng ta có hai cái đường chéo như vậy thì khi đó này cái thị trường này chúng ta xác định được khá là chính xác về như là cái điểm mua và điểm bán. Thì khi mà chúng ta chỉ cần như là đi lên đi xuống thôi, như là ở trong một cái khu vực bây giờ nó đang nhỏ nhưng mà nó chỉ 1-2 điểm thôi. Thế nhưng mà mỗi lần chỉ 1-2 điểm đó nên là nó cũng là một cái như là nhiều lần như vậy thì nó có thể đem lại cái lợi nhuận tốt hơn, và như là nó có cái giảm thiểu những cái rủi ro nó tốt hơn. Và ở đây thì khi xuống đây là chúng ta có thể thấy ở đây cái đường thấp nhất ở phía dưới đường hỗ trợ, của như là chúng ta có đường hỗ trợ ngang. Đường hỗ trợ ngang thì chúng ta như là có thể thấy cái đường hỗ trợ ngang này nó có điểm, nó có hai cái điểm để như là nó rút lên. Thì như vậy khi về đấy mà nó đi qua hai cái điểm này, đi qua hai cái đường như là ngang của cái lấy thấp nhất để đường hỗ trợ phía dưới, thì chúng ta có thể như là chúng ta mua lên. Và bây giờ khi bây giờ này sẽ đã sang phiên chiều và kết thúc như là cái phiên giao dịch của hôm nay là cái phiên ngày 15 tháng 11 năm 2023. Thì khi hồi nãy là cái video của mình có ghi lại là lúc đó là lúc 11:30. Thì bây giờ sau khi mà cái xu hướng mà nó hỗ trợ và nó hồi phục ở đường hỗ trợ ngang và hỗ trợ chéo thì chúng ta thấy thị trường là có đi ngang và đi ngang tới cái hỗ trợ ngang là nó được rút lên. Thế nhưng mà đụng tới hỗ trợ chéo thì nó lại như là nó bị bán xuống. Thì chính vì đó ở đó chúng ta có thể thấy là trong cái đường khi mà chúng ta như là nó có cái đụng hỗ trợ chéo mà chúng ta bán xuống thì là khi đó là chúng ta thấy rất rõ là khi mà nó xuống vào tới đụng hỗ trợ chéo là chúng ta như là bán xuống là cảm thấy như là được 90 mấy % như là chúng ta ăn chắc rồi. Thế còn như là về như là cái đường hỗ trợ chéo bên dưới thì khi mà kháng cự trên ta bán xuống thì tất nhiên là xuống hỗ trợ chéo bên dưới thì chúng ta như là phải có cái hướng để chúng ta mua lên. Thì ngay như là phiên hôm nay đấy, trời chúng ta thấy là trong những cái nhịp, những cái điểm nó lên xuống và nó không như là đi ngoài những cái đường hỗ trợ và những cái kháng cự chéo, nên là các bạn có thể thấy là nó đi là khá chính xác. Ở đây thì chúng ta có thể thấy là trong những cái hỗ trợ và cái kháng cự này thì chúng ta như là nếu mà chạm và nó như này, chạm và nó lên xuống mà nó lên chút xíu mà chúng ta xem xét mà chúng ta có thể thấy là chúng ta có thể thấy rất rõ là trong cái đường hỗ trợ này của chúng ta nó đi là nó khá là tương đối là chính xác. Nên là những cái như này, những cái vùng mua và vùng bán
chúng ta có thể xác định được ngay ở trên đường hỗ trợ chéo, ở trên đường hỗ trợ kỹ thuật. Và trong cái hỗ trợ kỹ thuật này thì chúng ta cũng lên nó hạn chế cái rủi ro. Tất nhiên là khi mà đặt cái lệnh mua hay bán thì đều phải có cái biện pháp chốt lời và cắt lỗ, và chốt ở đâu và cắt ở đâu thì đó chính là những cái điều mà chúng ta cần thiết là phải xem xét, là những cái tùy theo mức độ rủi ro. Và như vậy là tới đây thì sau khi phiên chiều là lúc này là 14 giờ 45 rồi, thì mình có ghi lại cái đoạn này. Thì ở tới đây đó, khi mà ta đặt cái lệnh bán mà đi theo đường hỗ trợ chéo thì về tới đây là chúng ta có thể đặt trái tim ăn mừng ở đây, chúng ta oan là chúng ta đã thắng. Nếu các bạn đi hỗ trợ chéo từ như là 1146 xuống 1135, chỉ cần một hợp đồng thôi là các bạn đã có hơn 1 triệu, các bạn 10 hợp đồng các bạn có 10 triệu. Thì ở đây thì chúng ta có thể thấy là kiên trì với những cái biện pháp và những cái như là cái biện pháp mà chúng ta đi mua và bán. Thì ở đây khi mà tới đồng hỗ trợ chéo trên thì chúng ta bán xuống, đồng hỗ trợ dưới thì chúng ta mua lên. Thì như vậy những cái nhịp mua giảm tăng giảm như thế này thì chúng ta có thể tận dụng được, và chúng ta tăng lên như là một cái lợi nhuận trong cái vòng đi lên và nó đi xuống theo cái đồ thị hình sin của một cái phương mà nó đi lên đi xuống. Chúng ta như là sẽ được những cái lợi nhuận mà như là mong muốn và chúng ta như là cố gắng giảm thiểu những cái như là rủi ro và để kiếm được lợi nhuận bằng cái đường kháng cự chéo của chứng khoán phái sinh. Xin chào và cảm ơn. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong video tiếp theo. Xin chào và chúc các bạn sức khỏe, vui vẻ, hạnh phúc và thành công trong cuộc sống.